Đón đầu mọi thách thức với Clear mới. Tự tin với mái tóc sạch gầu. Đột phá với Clear mới. Công thức dầu gội gel tác động nhanh, sạch gầu vượt trội, cấp ẩm cho da đầu. Dầu gội của bạn làm được không? Chuẩn mực mới của dầu gội sạch gầu Clear, hiệu quả vượt trội, cấp ẩm cho da đầu, tiên phong và khác biệt. Clear mới với công thức dầu gội gel đột phá, thấm nhanh hơn, cấp ẩm cho da đầu, tóc sạch gầu trông đầy sức sống, hết gầu, hết lo. Clear mới. Đẹp chuẩn thần thái với Clear mới. Không lo làm khô tóc và da đầu. Đột phá với Clear mới. Công thức dầu gội gel tác động nhanh, sạch gầu vượt trội, cấp ẩm cho da đầu. Sạch gầu tóc đẹp, dẫn đầu xu hướng. Bạn từng nghĩ dầu gội sạch gầu làm khô da đầu? Clear thì không. Đột phá với Clear mới. Công thức dầu gội gel tác động nhanh, sạch gầu vượt trội, cấp ẩm cho da đầu. Sạch gầu tóc đẹp, dứt điểm nỗi lo. Đón đầu mọi thách thức với Clear mới. Tự tin với mái tóc sạch gầu. Đột phá với Clear mới. Công thức dầu gội gel tác động nhanh, sạch gầu vượt trội, cấp ẩm cho da đầu. Dầu gội của bạn làm được không? Nilipat na naman niya ako doon sa kasi nakatapat ako doon sa pintuan ng ng abuhan ng kusina namin. Chuẩn mực mới của dầu gội sạch gầu Clear, hiệu quả vượt trội, cấp ẩm cho da đầu, tiên phong và khác biệt. Clear mới với công thức dầu gội gel đột phá, thấm nhanh hơn, cấp ẩm cho da đầu, tóc sạch gầu trông đầy sức sống, hết gầu, hết lo. Clear mới. Sabi ko aswang. Maliit lang siya na maliit. Chuẩn mực mới của dầu gội sạch gầu Clear, hiệu quả vượt trội, cấp ẩm cho da đầu, tiên phong và khác biệt. Clear mới với công thức dầu gội gel đột phá, thấm nhanh hơn, cấp ẩm cho da đầu, tóc sạch gầu trông đầy sức sống, hết gầu, hết lo. Clear mới. Parang labasi na. Pero hindi naman ako nakakakita. Hindi naman ako yung sabi nila, di ba, yung mahilig daw makakita daw ng mga aswang. Hindi ko naman, yun lang talagang karanasan. Tin chọn Clear đột phá. Gầu chỉ là chuyện nhỏ. Hết lo gầu quay lại. Pasikat na yun. O kaya ipalubog. Tin chọn Clear đột phá. Gầu chỉ là chuyện nhỏ. Hết lo gầu quay lại. Sabi, oo, maliit ka pa. Yung hindi mo pa maintindihan. Quá ồn ào, quá khác người, quá gợi cảm. Những bình luận khó đỡ về Pin cứ luôn quay lại. Gầu luôn quay trở lại, chỉ là chuyện nhỏ. Clear đột phá mới không chỉ đánh bay gầu mà còn ngắn gầu quay lại, hết lo gầu quay lại. Clear mới. Yung pupunta yan doon sa isang palahiban na talagang pupunta sila sa yung papalakpak siya. Tapos, may mga ano siya yung may mga Palagad. may mga Clear đột phá mới với công nghệ sạch gầu 3 tác động, hết lo gầu quay lại. Clear đột phá mới với nắp trượt thời thượng, hết lo gầu quay lại. basta mga engkantada na yung mga taong nakaputi, yung ganyan mahabang buhok. First lady. Oo, mahilig siya. Dầu gội Clear mắt lạnh bạc hà với công thức mới 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại. May mga tatlong palakpak, may sipon. Yun, lumalabas na raw. Dầu gội Clear mắt lạnh bạc hà với công thức mới 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại. Yun wala din yun, namatay na rin yun eh. Kaya nakapangasawa niya si Auntie Silent kay Uncle Lando. Dầu gội Clear mắt lạnh bạc hà với công thức mới 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại. Ang mga pinsan-pinsanin lang din. Dahil kapitbahay pa namin yan, sinakuni noon eh. Sina Auntie. Dầu gội Clear mắt lạnh bạc hà với công thức mới 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại. Naman inano nung pinakita
nakita sila Hindi. sila pinaglaruan. Nakita lang daw nila. Dầu gội clear mắt lạnh bạc hà. Với công thức mới 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại. Pag nailawan siya, Nawawala na. napuputol. Dầu gội clear botanic mới giúp sạch thoáng da đầu, ngăn gầu quay lại. Sila tito doon din, ayaw nilang kasabayan sa dilim yan si Lolo Bugoy. Takot niya sila. Kasi nakakakita yun eh. Kasi pag may nakikita yun, hindi naman yan nila sabihin eh. Ano lang yun, mararamdaman mo lang balisa sila. Ano ko no, mauna na kayo. Ganyan yan eh. Bakit? Dito na ako sa huli. Ganyan yan. Halimbawa naglalakad kayo sa madilim. Mauna na kayo. Ako na sa huli. Minsan naman, mauna ako. Mauna ako kasi siyempre alam, mararamdaman nila na may makakasalubong kami. Kaya minsan sila, mauna na ako. Pag siya nasa dulo, sa likod meron. Oo. Kami, si Papa mo naniniwala din yan kasi nung, di ba noon nakamotor kami sa Alabang yan, kami minsan ay galing kaming Alabang ay anong oras na kami nag-uwi. Oo, may minsan na nakakaramdam siya na mayroon siyang angkas. Kaya sabi niya minsan, sabi niya sa akin, hindi daw niya inapansin. Parang Dầu gội clear mắt lạnh bạc hà, 3 lần sảng khoái, ngăn gầu quay lại, mát lạnh cực đỉnh. yung mga tulay-tulay. Nagbubusina yan. Yan sinasabi ko sa'yo. Nagbubusina siya na ibig sabihin, makikiraan. Mahilig yan si Papa mo. Basta dumaan niya ng mga... Hè mát lạnh, nhận ngay 2 lon nước ngọt từ clear. okay lang. Okay lang. Sa gabi, yung alanganin yung medyo madilim. Hè mát lạnh, nhận ngay khăn tắm cao cấp từ clear. Open canal dyan. Di ba? Oo, yan yun. Diyan siya madala, sabi niya, yung tipong parang akala niya yung parang dead end na yung... Hè mát lạnh, nhận ngay 2 lon nước ngọt từ clear. Hindi. Kaming dalawa Ayun, yun. akala niya kasi muntik na tumingin. Kaming dalawa yun. Sabi niyang ganun. Buti na lang daw talaga. Parang nag-cross siya. Nagdasal siya. Na meron talaga, meron. Sabi niya, angkas pa naman kita. Sabi niya. Nakamotor lang kayo. Oo, yun nga, yung skydrive nga, yung pula. Kasi yan yung ano na yan, yung dyan yung mga, alam mo yung open canal tapos papunta na ng Alabang. Mga puno. Talahib yan. Tapos Tapunan ng patay dyan. Maraming tinatapo na mga, Pa yan dati na madilim talaga. oo, tinatapunan niya ng mga pinapatay na Koreano. Eh, di ba may nakita dyan na Koreanong patay, sinaksak. Kasi nagtatrabaho ako dati dyan sa Dasma. Hindi ko pa alam yung Dyan siya, dyan si Papa mo. Hindi, pamagahan na shortcut. hindi lang niya pinento sa akin. Muntik na daw talaga, sabi niya hanggang kailang nagdasal siya. Kasi akala, basta may parang na-block yung tatawiran niya. Parang yung sa amin nila giging dati. Alas 12 ng gabi maging araw. Tapunan Kaya kasi daw ng mga patayan Hindi, dati. kami naman galing sa Bailin. Ay, sa Bailin, dami dyan. Oo, Diyos ko po. Kaya yung mga paliko-liko, nagbubusina dyan si Papa ang mo. ginawa namin, dahil dalawang motor kami, 4 kami. Kasi may kaibigan kaming taga Bailin eh. Ngayon pinuntahan namin, umuwi kami alas 12 na. Ngayon talagang andulin, walang ilaw pa dyan dati Ang ginawa namin, nagkanta kami yung sa Diyos. Simula makapasok kami ng, kasi yung daan niya gubat, di ba? Oo. Simula doon hanggang sa makarating kami doon sa mga matao na. Yun lang ang kinakanta namin, yung Kordero ng Diyos. Kuwanit ko talaga ang kilabot namin yun. Tapos yung side mirror namin nakababang ganyan yun. Ramdam mo talaga, napakarami. Oo, marami dyan eh. Nung sinusundo ako ni Papa mo sa Nubali,
Diyan sa may silang, Mhm. may shortcut dyan na Tóc có gầu thì không thể gọi là tóc đẹp. Thử ngay Clear. 3X sức mạnh cho mái tóc đẹp sạch gầu. walang bahay. Vận động nhiều khiến da đầu nhiều mồ hôi và gầu ngứa. Thử ngay Clear. 3X sức mạnh tự tin vận động không lo gầu ngứa. Alas 6 pa lang wala na nakalimutan. Gầu ngứa dày dặn không dứt. Thử ngay Clear. 3X sức mạnh sạch gầu cho da đầu khỏe mạnh. Gầu ngứa dày dặn không dứt. Thử ngay Clear. 3X sức mạnh sạch gầu cho da đầu khỏe mạnh. Sa Navarro, yung pupunta ka lang. Matarik. Doon mas matarik pa. Basta may ano, basta